Đây là chú cá nuôi đây các bạn. Cá này theo mình biết cá nuôi nè, nhưng mà chắc có lẽ là lăn lóc bò đi đâu đây. Bò đi đâu đây? Để xem coi coi nó bò đi đâu. Xung quanh đây thì cũng dưới ao, nhưng mà đây là nước còn đây nè, nhưng mà bò lên trên các bạn, thấy không? Bò lên trên. Cá này cũng khá to. Cá này nuôi mà đi lên đây thì lát nữa là con những con khác nó ăn các bạn, chuột kiến nó vô nó cắn là nó tha đi luôn. Ngốc ngốc rồi. Để xem coi nó lăn lóc đi đâu đây.